Book for Successful Life xin chào các bạn. Sau đây Book for Successful Life xin mời các bạn lắng nghe phần cuối của cuốn sách Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Không giữ nổi thanh xuân, chúng ta vẫn có thể trở thành phiên bản tốt nhất của bản thân. Mỗi chúng ta, bất luận là ai cũng đều hiểu rằng ý nghĩa của việc sống trên đời không phải chỉ là để tìm kiếm tình yêu, mà là tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình. Như vậy tình yêu sẽ tự tìm đến với chúng ta. Trong tim của mỗi người đều có một đứa trẻ. Tôi đặc biệt thích xem phim hoạt hình và thích phim của Hayao Miyazaki. Cùng với đó là One Piece, Slam Dunk. Bộ phim Doraemon A Dream, Gogitme gợi nhớ đến những kỷ niệm thời thơ ấu. Có rất nhiều người trong list bạn bè của tôi đến giờ vẫn bàn luận sôi nổi về Nobita và Doraemon, thậm chí lấy hình Doraemon làm avatar. Một số người nói rằng Doraemon giờ đã thay đổi, không còn là ngoại hình của một đứa trẻ nữa. Một số người thậm chí còn khóc khi xem phim, bởi chúng ta cũng không còn là trẻ con nữa. Kỳ thực tình tiết trong phim như thế nào đã không còn quan trọng là khoảng thời gian thơ ngây đó và bản thân chúng ta khi ấy. Có người luôn hỏi tôi, em lớn thế này rồi, sao vẫn xem phim hoạt hình? Tôi mỉm cười, bởi em vẫn còn là một đứa trẻ. Vẫn có một đứa trẻ trú ngụ trong trái tim tôi. Mỗi người cũng đều có một đứa trẻ trú ngụ trong trái tim mình. Nó đang trốn trong trái tim của bạn, ngay bên cạnh bạn. Cho dù bạn có thể nhìn thấy nó hay không, quan tâm đến nó hay không, nó vẫn sẽ đi theo bạn như hình với bóng, luôn dõi theo và nhắc nhở bạn, giống như Doraemon vậy. Nó đôi lúc thật đáng yêu, đôi khi mong manh yếu đuối, và đôi khi cũng ảnh hưởng đến công việc và cuộc sống của bạn. Có lẽ bạn sẽ hỏi tôi rằng, đứa trẻ trong trái tim là bản ngã chân thực nhất của một người. Liệu đó có phải là một phần nhỏ của bản ngã chưa trưởng thành của chúng ta? Bất luận dùng lý luận nào để giải thích, dùng ngôn ngữ nào để thể hiện, nó vẫn thực sự tồn tại và không bao giờ rời bỏ chúng ta. Một cậu bé đi theo một vị thiền sư để tu hành. Thế nhưng vị thiền sư chẳng dạy cậu điều gì, chỉ để cậu tự mình trưởng thành. Một ngày nọ, có một vị sư tăng đến thăm ngôi chùa. Vị sư tăng thấy cậu bé không được bảo ban, bèn truyền dạy cho cậu các lễ nghi. Đến tối, cậu bé thấy thiền sư từ ngoài trở về, lập tức chạy tới hỏi han một cách lễ phép. Thiền sư cảm thấy vô cùng kinh ngạc. Ông hỏi, ai dạy cho con những điều này? Cậu bé mỉm cười và nói, có vị cao tăng kia dạy cho con. Nghe vậy, thiền sư rất tức giận. Ngay lập tức đến phòng cao tăng và hỏi, dã tâm của các hạ rốt cuộc là gì? Cậu bé kia đã ở bên tôi nhiều năm rồi. Đáng yêu và vẫn còn một trái tim thuần khiết. Là ai đã bảo các hạ dạy hỏng nó như vậy? Hãy mau gói ghém đồ đạc và rời khỏi đây. Kết quả là đêm đó, vị cao tăng kia bị đuổi khỏi chùa. Thiền sư Thiện Đạo từng nói, khi mới được sinh ra, đứa trẻ không có bất cứ kiến giải nào. Khi đó đứa trẻ sao có thể hiểu được kinh thư? Sao có thể hiểu được đạo lý? Khi lớn lên, tự khắc chúng sẽ hiểu mọi điều trong nhân tình thế thái. Cùng lúc đó, chúng sẽ dần mất đi sự ngây thơ của mình và trở thành một người lớn bình thường. Đó là lý do tại sao chúng ta sinh tồn trong ánh mắt thế tục, cố gắng để trở nên giống với người khác, đi học khi đã đến tuổi đi học, đi làm khi đến lúc đi làm, bước vào hôn nhân khi đã đến tuổi kết hôn. Song chúng ta cũng muốn có được không gian riêng của mình, hưởng thụ cuộc sống riêng tư, muốn bản thân trở nên giản đơn một chút. Rất nhiều khi muốn mình như một đứa trẻ, vô tư, cũng chẳng nhuốm muộn phiền. Chỉ cần trêu chọc một chút, nhau chúng sẽ vui đến mức nhảy nhót tươi cười, thậm chí chạy vòng quanh mãi chẳng biết chán. Ngưỡng mộ sự thuần xê nuôi sự cất thơ của bản thân và cố gắng bảo vệ sự ngây thơ đó. Obezov Outgot Map tiểu thuyết gia nổi tiếng Dostoevsky từng nói, ở bên trẻ em, linh hồn bạn sẽ được cứu rỗi. Vậy nên hãy dành nhiều thời gian với đứa trẻ trong trái tim mình. Bạn thực sự có thể tìm lại sự ngây thơ của chính mình, cứu rỗi linh hồn mình. Những khi nhàn rỗi, phải chăng bạn thường hồi tưởng lại tuổi thơ ấu và những năm tháng thơ ngây của bản thân? Phải chăng bạn ý thức được rằng có một đứa trẻ đang sống trong trái tim mình? Một người bạn của tôi đặc biệt thích kẹo sữa thỏ trắng. Bạn sẽ thường xuyên thấy kẹo sữa thỏ trắng trong túi xách, trên bàn và thậm chí trong túi áo của cô ấy. Thực ra, cô ấy cũng không thực sự thích ăn.
chỉ là kẹo sữa thỏ trắng chiếm một vị trí rất quan trọng trong ký ức của cô ấy. Bởi rằng quãng thời gian hạnh phúc nhất của cô ấy là được bố mẹ thưởng cho kẹo sữa thỏ trắng. Một người bạn khác của tôi thì đặc biệt thích hái trộm trong vườn. Cậu ấy kể rằng khi còn nhỏ, thích nhất là kéo theo vài đứa bạn rồi chạy vào vườn trộm táo. Đó là cái cảm giác hồi hộp, thú vị và tuyệt vời nhất thời thơ ấu. Cậu ấy cũng bảo rằng không biết tại sao những quả táo hái trộm lại đặc biệt thơm ngon. Lớn lên, cậu không thể tìm lại cảm giác đó nữa, bởi ăn trộm là bất hợp pháp. Cậu ấy cũng từng nghĩ về việc có nên đến vườn cây để thử ăn trộm quả hay không. Nhưng hễ nghĩ đến lớn tồng ngồng thế này rồi, nhỡ bị bắt được thì quả là mất mặt. Mấy ngày trước, có một trò game trực tuyến tên là trộm rau quả. Cậu ấy hoàn toàn chìm đắm trong trò chơi đó. Ngày nào cũng định sẵn giờ để đi hái trộm, sống lại cảm giác trộm táo khi còn nhỏ. Một người bạn khác của tôi lại rất thích sưu tầm đồ chơi, mặc dù giờ đã không còn trẻ nữa. Cậu ấy nói rằng khi còn nhỏ, thú vui lớn nhất của cậu ấy chính là chơi đồ chơi, với đủ các món đồ hay ho khác nhau. Trưởng thành và có thu nhập, cậu ta càng thích sưu tập và mua đồ chơi. Thế nhưng khi còn nhỏ thì mọi người thường cùng ngồi chơi với nhau. Còn bây giờ chỉ có mỗi một mình cậu ấy chơi. Quả thực lạc lõng. Trong tâm trí mỗi người hẳn luôn có một bản ngã thời ấu thơ như thế. Khi không ai hay biết, chúng ta có thể thả cái tôi đó ra, thỏa sức làm theo ý mình, có thể không cần đếm xỉa tới cảm giác của người khác. Tôi biết mỗi người trong chúng ta đều có những bí mật nho nhỏ, có những bí mật có thể chia sẻ với người khác, cũng có những bí mật không thể sẻ chia. Bạn của hiện tại, cho dù bao nhiêu tuổi, trong tim nhất định vẫn có một đứa trẻ. Mức độ hạnh phúc của bạn phụ thuộc vào mức độ nhận thức hạnh phúc của đứa trẻ đó. Hãy yêu thương và đối xử tốt với đứa trẻ của mình nhé. Trước khi gặp được đúng người, hãy trở thành phiên bản tốt đẹp hơn của chính mình. Có lẽ chịu ảnh hưởng từ các bộ phim truyền hình và tiểu thuyết lãng mạn, phụ nữ ngày nay luôn cảm thấy rằng chỉ cần một tình yêu hoành tráng, đẹp đẽ mới sống không uổng kiếp này. Chúng ta vẫn thường nghe thấy những câu như điều quan trọng nhất trong cuộc đời của một người đàn ông là sự nghiệp. Điều quan trọng nhất trong cuộc đời của một người phụ nữ là tình yêu. Một cách tự nhiên, hầu hết phụ nữ từng coi tình yêu là chuyện sống còn. Một số người thậm chí còn coi việc tìm kiếm một nửa của mình là một cuộc theo đuổi suốt đời. Mộng tưởng rằng tình yêu là cả thế giới. Thời thiếu nữ, tôi cũng từng rơi vào mộng tưởng đẹp đẽ ấy. Mất vài năm vật vã trong chuyện tình cảm. Cho đến khi đọc được cuốn tiểu thuyết Tôi là nữ hoàng, liền phát hiện ra rằng trên thế giới này, không chỉ mình tôi ngu ngốc, mà có rất nhiều người cũng ngốc nghếch như tôi. An, nữ nhân vật chính của tiểu thuyết, từng coi tình yêu là toàn bộ cuộc sống. Coi kết hôn rồi sinh con đẻ cái là tương lai của mình. Để bảo vệ tình yêu, cô ủng hộ vô điều kiện sự nghiệp của bạn trai, chấp nhận từ bỏ sở thích của mình, thậm chí phó mặc cho tài năng của mình chôn vùi theo thời gian, chấp nhận trở thành một người phụ nữ lặng lẽ tầm thường đứng sau một người đàn ông. Đáng tiếc thay, sự hy sinh và thỏa hiệp của cô không mang lại cho cô một kết quả tốt. 8 năm trôi qua, người yêu cô quyết định nói lời chia tay. Thì ra, trong khi cô dần dần vứt bỏ bản thân mình, người yêu cô cũng bỏ cô đi. Cô đã quá xem trọng tình yêu, dùng toàn bộ sức lực của bản thân và dốc cạn mọi thứ của mình để đánh ván bạc này. Thất tình, cô không thể thoát khỏi nỗi đau buồn. Trong một khoảng thời gian rất dài, cô nghĩ mình là một kẻ thua cuộc hoàn toàn. Khi biết rằng người yêu đã từng 8 năm mặn nồng bên mình giờ cưới một phụ nữ khác, cảm giác thất bại càng nhấn chìm cô. Cho đến một ngày, cô gặp Mark. Cô hỏi anh rằng, có phải tôi thất bại hoàn toàn rồi không? Mark lắc đầu và nói, không, cô không hề thất bại. Cô đã thành công trong việc thoát khỏi một tình yêu thất bại. Câu nói này an ủi cô, nhưng cũng giáng một đòn vào tim cô. Đúng vậy, khi thất tình chẳng phải mình cũng như vậy sao? Một người từng ngày nào cũng nói những lời đường mật bên tai, bỗng dưng biến mất, như thể chưa từng xuất hiện trong thế giới của bạn. Cái cảm giác trống rỗng nỗi bàng hoàng khi mở mắt ra đã đánh mất trái tim. Làm bất cứ điều gì cũng không còn tinh thần, thậm chí cảm thấy cuộc sống thật vô vọng. Thế rồi bạn sẽ có một tia hy vọng, một khát vọng rằng cả hai sẽ bắt đầu lại từ đầu. Nếu giấc mộng cuối cùng ấy cũng tan vỡ, bạn sẽ đổ tất cả trách nhiệm lên đầu mình.
nghĩ rằng bạn không đủ tốt nên anh ấy mới rời đi. Nhưng thực tế không phải như vậy. Bạn trai của tôi, và bây giờ là chồng tôi, anh ấy thường thích thưởng thức món súp do tôi nấu, rồi tấm tắc khen rằng tôi nấu ngon như thế nào và tôi giỏi giang ra sao. Cuối cùng lại chốt một câu rằng, may là anh hiểu được những điểm tốt đẹp của em. Câu nói này khiến tôi vô cùng cảm động. Đúng vậy. Chỉ khi có một người có thể nhìn thấy mặt tốt của bạn, hiểu được điểm tốt của bạn, trân trọng điểm tốt của bạn, khi đó bạn mới là người hạnh phúc. Ngược lại, cho dù bạn tốt đến mấy, bạn biết hy sinh đến mấy, nhưng nếu người kia không coi trọng thì điểm tốt của bạn chẳng đáng một xu. Có lẽ do đã có một trải nghiệm thất bại, nên tôi bắt đầu sợ hãi tình yêu, sợ hãi bước vào hôn nhân, thậm chí sợ hãi khi phải làm quen với người lạ. Trong một thời gian, tôi tự nhủ rằng mình có thể làm bất cứ điều gì, ngoại trừ tình yêu. Không dễ dàng rung động, không dễ dàng dâng hiến trái tim, để tránh sau này phải chịu vô số những vết thương. Thế nhưng, bây giờ khi thấy ai đó nói với một người đã từng vấp ngã trong tình yêu rằng, không, cô không hề thất bại, cô đã thành công trong việc thoát khỏi một tình yêu thất bại. Cảm giác này thật khó để diễn tả. Đó là một sự khích lệ, một sự an ủi. Nó cũng là một sự chúc phúc. Bây giờ, cuối cùng tôi đã hiểu, khi ai đó không yêu bạn, không có nghĩa là bạn không tốt, chỉ là hai người không thích hợp với nhau. Anh ta rời bỏ bạn, bạn phải thấy may mắn, bởi lẽ hai người đã không lãng phí thêm nhiều thời gian cho nhau. Sau khi điều chỉnh lại trạng thái của mình, bạn mới có thể gặp được đúng người. Khi gặp đúng người vào đúng thời điểm, chúng ta sẽ hạnh phúc. Tác giả của cuốn Theo Ai Tham Ăn từng nói, đúng thời điểm để gặp đúng người, không phải là một cảm giác cuồng nhiệt tức thời, mà là một sự an tâm lâu dài. Đạo diễn Di Năng Tĩnh của bộ phim Tôi là Nữ Hoàng cũng nói một câu tương tự, khi yêu ai đó một cách đúng đắn, bạn không chỉ yêu anh ấy, mà bạn còn yêu cả bản thân mình. Một số người có thể hỏi rằng, làm thế nào tôi có thể tìm đúng người? Tôi chỉ có thể nói với bạn rằng, chỉ sau khi tìm sai người, bạn mới có thể hiểu được như thế nào là đúng người đối với mình. Tất nhiên, trước đó chúng ta phải hoàn thiện bản thân và trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Hôm qua không có việc gì làm, tôi lướt Weibo, đọc được một câu khá thú vị, đầu tiên hãy trở thành phiên bản tốt nhất của bản thân, và sau đó gặp người phù hợp nhất. Với phiên bản tốt nhất của mình, chúng ta mới có thể có được tình yêu đẹp đẽ nhất. Khi tôi nói câu này với một người bạn của tôi, cô ấy cau mày, nhưng tớ không thể trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình được. Tôi hỏi tại sao? Cô ấy liệt kê rất nhiều lý do, khuôn mặt hơi to, chí ít là trông to hơn khuôn mặt của các cô gái khác. Mũi hơi tròn so với những cô nàng có số mũi thon nhỏ khác. Da thì hơi vàng. Ngoài ra ăn vận cũng không được đẹp cho lắm. Tôi bật cười ha hà. Trong cuộc đời của mình, tôi chưa từng gặp phải trường hợp chia tay nào vì những lý do chuối cả này như khuôn mặt to, mũi quá tròn hay làn da vàng như vậy. Trêu cô ấy một hồi, tôi vẫn nói với cô ấy rằng, dù không có khuôn mặt nhỏ, nhưng cậu lại có cái cằm nhọn. Dù không có một sống mũi thon nhọn, chí ít là nó vẫn rất tự nhiên. Dù da có hơi vàng, nhưng ăn mặc phối màu hợp lý, vẫn thể hiện được khí chất khác biệt của mình. Cậu lương thiện, tử tế, vui tính. Cậu chu đáo ấm áp. Bất cứ ai cũng cảm thấy yên tâm khi ở bên cậu. Cuối cùng, tôi nói với cô ấy rằng, mất đi tình yêu không phải là điều khủng khiếp nhất. Điều khủng khiếp là đánh mất chính mình. Đừng bao giờ thay đổi bản thân chỉ vì làm vừa lòng người khác. Hãy thay đổi bản thân, hoàn thiện mình vì chính mình. Bất kể là ai, chúng ta phải hiểu rằng, ý nghĩa của việc sống trên đời không phải chỉ là để tìm kiếm tình yêu, mà là để tìm kiếm phiên bản tốt nhất của chính mình. Như vậy tình yêu sẽ tự tìm đến với chúng ta. Những điều bạn muốn, chỉ có thể tự mình tìm kiếm. Cô T là một cán bộ chủ bị mới được công ty tuyển dụng. Trong số các cô gái được tuyển vào công ty cùng thời gian, cô T trông rất bình thường. Đến nỗi khi những người đứng đầu các phòng ban khác chọn người, hầu như không ai để ý đến sự tồn tại của cô. Cô T thấy mọi người đều đã có công việc riêng của mình, còn mình thì chẳng ai lĩnh nhận thì cảm thấy đôi chút lo lắng. Bèn chủ động đến các phòng ban để giới thiệu về mình. Có người phụ trách ngại không nỡ từ chối cô,
Nhưng quả thực không có công việc gì phù hợp với cô ấy. Đành nói, cô có thể tùy ý làm bất cứ việc gì cũng được. Cô T giật mình kinh ngạc. Tùy ý có nghĩa là gì? Chẳng lẽ họ chẳng coi cô ra gì hay sao? Cô buồn bã suốt mấy ngày liền. Xong cô nghĩ, không thể cứ ngồi ỷ ra đó. Nhất định phải làm cho được việc gì đó. Sau một thời gian quan sát, cô phát hiện ra các đồng nghiệp ở các phòng ban rất bận rộn. Không có thời gian để ăn trưa. Đến lúc bận bịu xong muốn đi ăn thì tiệm cơm đã quá giờ ship đồ. Thời gian nghỉ trưa cũng cạn rồi. Thế là hầu hết mọi người nhịn ăn, hoặc úp tạm bát mì ăn liền. Qua quyết cho xong. Mỗi ngày khi sắp đến giờ ăn, cô T sẽ đến các phòng ban để đếm số người đặt món và cung cấp một bữa ăn phù hợp cho từng người. Kế hoạch đặt đồ ăn của cô rất dụng tâm và cũng rất thành công. Các đồng nghiệp đều ca ngợi cô là một nhân viên tốt. Tuy nhiên, một số đồng nghiệp vẫn chê cười cô ấy và bảo rằng làm mấy việc vặt này sao có thể ghi được thành tích gì chứ. Nghe thế, cô chỉ mỉm cười cho qua. Dần dần, cán bộ chủ bị này bắt đầu được mọi người nhớ đến. Một cách tự nhiên, cô T trở thành nhân viên mới thể hiện thích nghi và tiến bộ nhanh nhất trong công ty. Đối với người mới bước vào môi trường làm việc, ai sẽ mang tới cho bạn cơ hội bom tấn. Hơn nữa, cơ hội không có mô thức cố định nào. Vì vậy, nắm bắt được cơ hội như cô T, đó mới là bản lĩnh. Ngay sau đó, cô được bộ phận hành chính coi trọng và được thăng chức làm trợ lý hành chính. Sau khi thăng chức, công việc của cô T không còn đơn giản là đặt món ăn nữa, mà là hàng loạt những công việc phức tạp và không có tuần tự. Một số người không muốn làm, cứ để đó rồi làm những việc khác, nhưng cô ấy sẽ làm tất cả. Nhiều người thấy thương cảm và thuyết phục cô ấy rằng đừng cố sức quá như vậy. Ngay cả khi không làm mấy việc đó, cũng không ai nói gì về cô đâu. Cô lại nói rằng những việc này cũng là trách nhiệm của bộ phận chúng tôi. Tôi sẽ thử làm trước. Nếu không được thì sẽ giao lại cho những người khác. Bởi vì không quen với những công việc này nên cô thường mắc phải sai sót không ít lần bị cấp trên chỉ trích. Cấp trên đều nói rằng cô T đúng là không thể ngồi yên một chỗ, cứ lo chuyện bao đồng khắp nơi. Tuy nhiên, cô T thấy vui với điều đó. Dần dần, mọi công việc nhỏ nhặt hay bất ngờ phát sinh trong công ty, cô đều có thể nhanh chóng xử lý. Lúc này, công ty phát hiện ra rằng cô T là một nhân tài. Chẳng bao lâu sau, công ty thăng chức cho cô làm giám đốc hành chính. Ở một số công ty, có rất nhiều người giống như cô T. Khi mới bước vào nơi làm việc, điều duy nhất mà họ có thể làm là khiến cho mình ngày càng hữu ích hơn, cố hết sức để làm những gì có thể. Trong mắt những người này, họ cho rằng khi mọi người làm một điều gì đó, có thể cơ hội của mình sẽ không nhiều. Khi mọi người không làm điều gì đó, chỉ cần mình làm thì cơ hội chắc chắn là của mình. Do đó, họ sẵn sàng nắm bắt một tia cơ hội trước mắt. Tương tự như vậy, ở quanh tôi cũng có những người hoàn toàn trái ngược với cô T. Những điều mà họ muốn hoặc là họ sẽ tìm kiếm một cách mù quáng, hoặc là họ sẽ buông xuôi, không nỗ lực thêm nữa. Cô Phương cảm thấy mệt mỏi với cuộc sống từ nhà đến công ty rồi lại từ công ty về nhà của mình. Tỉnh dậy mỗi ngày, cô ấy có thể thấy trước lịch trình một ngày, chẳng có gì thay đổi hay đột phá. Cô ấy nói với tôi nhiều lần rằng cô ấy muốn theo đuổi một cái gì đó của riêng mình. Tôi hỏi thứ mà cô ấy muốn theo đuổi là gì. Cô đáp rằng không biết. Tuy nhiên, cuộc sống hiện nay không phải là những gì cô ấy thích hay những gì cô ấy muốn. Cuối cùng, cô bỏ công việc hiện tại và bắt đầu cuộc hành trình của mình. Status của cô ấy trên mạng khiến tôi gần như tin rằng đó là sự thật, miễn là dám nhìn vào nó. Mọi thứ đều có thể thay đổi. Tạm biệt nhé. Những ngày nhàm chán của tôi. 1 tháng sau, cô ấy quay lại và than thở với tôi rằng, thực ra, thế giới không tốt đẹp đến vậy. Tớ cũng chưa tìm thấy thứ mình đang tìm kiếm. Rồi cô ấy xóa status kia đi và đăng một cái khác, thì ra du lịch không thể thay đổi được cuộc sống. Giống như căn phòng trọ cũ nát chẳng có bất cứ sự thay đổi nào của tôi. Sau đó, cô bắt đầu tìm kiếm một công việc mới và đi tin ngay đi về như xưa. Làm trở lại, tiếp tục nhịp sống đi đi về như xưa. Tôi kể câu chuyện này là muốn bạn biết rằng, khi bạn nghĩ rằng bạn không thể có được thứ mà mình muốn, hay cảm thấy cuộc sống buồn tẻ, hãy suy nghĩ và nhìn nhận lại chính mình. Bạn đã từng nỗ lực
đã từng dốc hết tâm sức, đã từng hỏng chỗ nào bù đắp chỗ đó như cô Tê chưa? Không phải là cuộc sống nhàm chán, cũng không phải là cuộc sống hay công việc không thể thay đổi, mà là bạn không muốn thay đổi. Những gì bạn muốn, chỉ có thể tự mình tìm kiếm. Còn nhớ thời đại học, tôi tham gia một khóa liên quan đến tâm lý học. Một lần, thầy giáo hỏi tất cả mọi người trong lớp, bạn của bạn luôn cảm thấy rằng cuộc đời của mình rất gập ghềnh, rất bất hạnh, tâm trạng vô cùng chán nản. Vậy các bạn sẽ khai sáng cho cậu ấy ra sao? Một cậu bạn nghĩ ngợi rồi phát biểu rằng, đưa cậu ấy đến gặp những người còn bất hạnh hơn. Vào lúc đó, tôi nghĩ rằng nếu tâm trạng của tôi đang chán nản mà mọi người lại kể với tôi về những điều chán nản hơn, thì tôi chắc sẽ đi tự tử mất. Sau đó thầy giáo nói những gì? Tôi không còn nhớ nữa, bởi vì những suy nghĩ của tôi đã trôi đi. Nhưng tôi nghĩ rằng giải pháp cho vấn đề là hãy sử dụng một thái độ tích cực. Hãy để họ tin rằng mọi thứ sẽ qua đi và nói với họ rằng miễn là bạn có thể làm được. Động viên họ, tin tưởng họ, và giúp họ tin tưởng vào chính mình. Trong cuộc sống, nhiều người luôn nghĩ rằng họ thật bất hạnh và nghĩ rằng mình không gặp thời. Hễ gặp chuyện gì không hay là lại đổ cho xã hội không công bằng. Trong lúc đó, họ không muốn thực sự nhìn ra xung quanh, nhìn vào thế giới này, và xem những người giỏi giang hơn mình đang làm việc chăm chỉ như thế nào. Nhiều người cười khẩy khi đọc những điều này và nghĩ rằng đó chỉ là trò giải trí cho tâm hồn mà thôi. Xét cho cùng thành công đều sẽ thuộc về người khác mà thôi. Nhiều năm trước, tôi cũng không tin, cho rằng có rất nhiều điều phi lý bên trong, và thậm chí là do các biên tập viên bịa ra để câu view mà thôi. Sau đó, tôi dần tin tưởng vào ý nghĩa của nỗ lực. Tôi tin rằng chỉ cần bạn muốn, bạn sẽ chiến đấu vì nó, và chỉ có thể dựa vào chính mình mà thôi. Vì vậy, trước khi phàn nàn về điều gì đó, tốt hơn là nên nghĩ xem mình đã cố gắng và nỗ lực hay chưa. Bản thân đã hy sinh vì công việc này chưa? Khi những người khác đang nhọc tâm khổ trí, vui đầu học tập dưới ánh đèn, thì mình đang làm gì? Gió không thể đánh bại ánh nắng cũng giống như thất bại không thể phá hủy một người kiên cường. Trong cuộc sống, chúng ta sẽ phải đối mặt với một số đợt thất bại, và những thất bại đó có vẻ lấy mạnh hiếp yếu, đè bẹp chúng ta. Nhưng không sao. Khi vượt qua đoạn đường gập ghềnh đó, chúng ta sẽ phát hiện thất bại chẳng qua chỉ là một gã người lùn giả thần giả quỷ. Chẳng đáng sợ chút nào. Trong năm đó, do thiếu 3 điểm nên Tiểu Vu đã không vào được trường đại học mơ ước của mình. Cậu vô cùng thất vọng, chán nản. Khi nhận được thông báo, cậu cảm thấy cuộc sống không còn ý nghĩa gì nữa. Cậu cho rằng đây là trò đùa lớn nhất mà ông trời ban cho cậu. Trước khi đăng ký thi vào một trường đại học khác, cha cậu lấy một chai nước rỗng và nói rằng nếu cái chai này là cuộc sống của con, vậy thì khi không được nhận vào trường đại học mơ ước của mình, con cho rằng có thể chứa được bao nhiêu rượu trong đó là vừa. Tiểu Vu suy nghĩ, nói, có thể được một nửa chai à? Sau đó, cha cậu mang một chai rượu ra và bảo cậu đổ vào cái chai rỗng. Cậu không do dự đổ rượu được nửa bình. Tiếp đến, cha cậu dùng sáp và gỗ niêm phong kín cái chai lại, và nói với cậu rằng khi nào con cho rằng thất bại không ảnh hưởng đến con nữa, cha sẽ mở nửa chai rượu này ra. Cậu gật đầu. Sau khi đến trường đại học này, Tiểu Vu phát hiện ra không thi đỗ trường đại học trong mơ hóa ra không tồi tệ đến vậy. Tại đây, cậu gặp được những người bạn cùng chí hướng, gặp một cô gái mà mình yêu thương, và cũng thích chuyên ngành mà mình chọn. Lúc này, cậu bắt đầu thấy may mắn vì đã đến ngôi trường này. Nghỉ hè, cậu trở về nhà. Người cha lấy nửa chai rượu kia ra và hỏi, bây giờ, thất bại của con đã trôi qua chưa? Tiểu Vu mỉm cười ngại ngùng, gật gật đầu. Người cha mở nửa chai rượu và rót vào 2 chiếc ly, cùng uống với cậu. Cha cậu vừa uống rượu vừa cười nói, bây giờ, có phải cảm thấy mình đã phóng đại những khó khăn của ngày xưa không? Kỳ thực đó chỉ là chút va vấp nhỏ, chẳng đáng để nhắc đến. Cậu mỉm cười, gật đầu và nói, vâng, đúng là như vậy thật. Sang năm thứ 2 đại học, Tiểu Vũ và người yêu chia tay. Cô gái đã thích người khác. Cậu rất buồn, nghĩ rằng nhất định do mình chưa tốt nên mới đánh mất cô ấy. Suốt 2 tháng sau đó, cậu đắm mình trong nỗi đau bị bỏ rơi,
không còn chút hứng thú gì với thế giới nữa. Thấy cậu suy sụp, cha cậu hỏi, bây giờ cha và con cùng chơi trò chơi kia nhé. Cậu đồng ý. Vậy bây giờ đổ vào chai bao nhiêu rượu là vừa? Cậu nghĩ ngợi và nói, khoảng 1/3 ạ. Đến cuối năm về nhà ăn Tết, cậu lại một lần nữa uống hết 1/3 chai rượu kia. Thời gian trôi qua thật nhanh. Giờ cậu đã tốt nghiệp đại học. Những năm tháng đẹp đẽ, vô tư của đời sinh viên ở lại đằng sau. Cậu bắt đầu hành trình đi gửi đơn xin việc, phỏng vấn. Mấy lần phỏng vấn thất bại, cậu lại một lần nữa chìm vào nỗi đau khổ. Khi cậu trở về nhà trong bộ dạng chán nản, cha cậu lại lấy ra cái chai rỗng. Cậu mỉm cười tự giễu. Giờ cậu đã trưởng thành, không nên quá xem trọng thất bại nữa. Thất bại vào thời điểm này sẽ là trải nghiệm cuộc sống trong tương lai. Có lẽ, con thực sự không nên quá đặt nặng những thất bại như vậy. Càng đặt nặng nó lại càng điên cuồng hơn. Tiểu Vu nói với cha. 1 tháng sau, Tiểu Vu tìm được một công việc lý tưởng. Sau đó nữa, Tiểu Vu đã không cần cha mình phải đổ rượu vào cái chai rỗng nữa. Nhưng trong trái tim cậu, cái chai rỗng luôn ở đó. Trong công việc sau này, cậu cũng gặp phải những thất bại khác nhau. Nhưng từ đó cậu luôn nhìn nhận thất bại cởi mở hơn. Mọi người ai cũng như Tiểu Vu, sẽ gặp phải những trở ngại khác nhau trong học tập, tình yêu, gia đình và công việc. Thậm chí cảm thấy rất khó để thoát khỏi những thất bại đó. Nếu chúng ta cũng có thể như Tiểu Vu, tự cho mình một cái chai rỗng, đổ những thất bại trong cuộc sống vào đó, một thời gian sau nhìn lại, thấy nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Đừng bao giờ từ bỏ bản thân. Hãy lạc quan, tích cực đối diện với cuộc sống. Thất bại là điều không thể thiếu trên đường đời. Qua thất bại, bạn lớn lên. Nhờ thất bại, bạn trưởng thành. Sau cơn mưa trời lại sáng. Đến khi trở ngại trôi qua, cuộc đời chúng ta sẽ tràn ngập ánh dương. Đừng mù quáng, so sánh mình với người khác. Trong cuộc sống thường ngày, so sánh là một hiện tượng rất thường thấy. Nó tồn tại trong mọi góc cạnh của thế giới. Còn nhỏ thì chúng ta thường so sánh kết quả học tập, so sánh chiều cao, so xem ai đẹp trai xinh gái hơn, chữ của ai viết đẹp hơn. Lên đại học thì so sánh xếp hạng trong trường, so sánh kinh nghiệm thực tập, so sánh gia cảnh, so sánh ăn mặc. Đến khi bước chân vào xã hội thì lại so sánh chức vị cao thấp, so sánh mức lương ít nhiều, so sánh năng lực hơn kém, so sánh nhà to nhà nhỏ. Có ai đó từng nói rằng tâm lý so sánh này chính là hạng hư vinh. Có người thì nói, khi chê người khác hư vinh thì thực ra chúng ta đang ngưỡng mộ, đố kỵ và ghen ghét với họ. Kỳ thực, hư vinh cũng được, so sánh cũng chẳng sao. Bởi đây là trạng thái tâm lý mà mỗi người dù ít dù nhiều đều có. So sánh một cách thích hợp sẽ trở thành động lực để khích lệ chúng ta nỗ lực hơn. Còn so sánh một cách mù quáng chỉ có thể mang tới cho chúng ta những phiền toái. Không biết từ lúc nào, Tiểu Vương bắt đầu thích so kè với người khác. Hễ nhìn thấy người khác sống tốt hơn mình là trong lòng anh ta lại thấy chua chát. Ví như đồng nghiệp bỏ 2.000 tệ để mua một chiếc đồng hồ đeo tay. Anh ta lập tức mua một chiếc khác oách hơn với giá 3.000 tệ. Đồng nghiệp mua một chiếc điện thoại mới. Anh ta lập tức mua một chiếc khác đắt hơn. Người anh họ đổi xe. Anh ta cũng có chút nóng mắt. Nhưng điều kiện kinh tế không cho phép. Suốt một thời gian rất dài, tâm trạng của Tiểu Vương rất mệt mỏi. Lúc nào cũng thấy không vui vẻ. Một nhà tâm lý học nổi tiếng giải thích Tiểu Vương đang rơi vào trạng thái tâm lý con công. Tại sao lại là tâm lý con công? Các nhà tâm lý học giải thích rằng để hấp dẫn công mái, những con công đực sẽ phô ra mặt đẹp đẽ nhất của mình. Chúng sẽ xòe lông đuôi. Cho dù thực sự đẹp đẽ nhưng cũng là vẻ đẹp của sự khoe mẽ, ghen tị. Sau này người ta thường dùng con công để hình dung những kẻ hiếu thắng, tranh hơn thua, thích so bì. Trong cuốn sách Châm ngôn Oxford có một câu nói rất hay, nếu chúng ta chỉ muốn đạt được hạnh phúc thôi thì quả thực dễ rồi. Nhưng chúng ta lại cứ hy vọng mình hạnh phúc hơn người khác. Thật khó làm sao. Bởi lẽ tưởng tượng của chúng ta về người khác thường vượt quá thực tế. Cũng giống như khi chúng ta oán thán người khác giàu có hơn chúng ta, có quyền hơn chúng ta, tự do hơn chúng ta. Còn có một số người thì ngưỡng mộ các ngôi sao nổi tiếng. Chỉ cần nghĩ đến vẻ ngoài long lanh,
diễm lệ hoặc cuộc sống xa hoa của họ là lại cảm thấy đố kỵ, ghen ghét, rồi đau khổ khôn nguôi. Hết lần này đến lần khác tự hỏi bản thân, tại sao những điều đó lại không bao giờ có duyên với mình? Thực ra, cho dù là nghề nghiệp gì, kiếm được bao nhiêu tiền, chắc chắn chúng ta cũng sẽ có những nỗi phiền não của riêng mình. Nếu người người đều so sánh một cách mù quáng, đều cảm thấy khổ sở vì người khác, thì cuộc sống há chẳng phải mất đi rất nhiều niềm vui, mất đi rất nhiều ánh sáng tươi đẹp hay sao? Trước đây tôi rất thích một câu nói của bậc thầy phim hoạt hình Chu Tae Young, tôi tin rằng con người cũng giống như tự nhiên. Mỗi người đều có điểm ưu trội, có tài năng riêng của mình. Ví như hổ có móng vuốt sắc nhọn, thỏ thì chạy nhảy rất nhanh. Thế nên chúng có thể sinh tồn trong thế giới tự nhiên. Mọi người đều hy vọng sẽ trở thành hổ, nhưng trong đó rất nhiều người chỉ có thể là thỏ mà thôi. Có sao chúng ta không trở thành chú thỏ tinh nhanh, giỏi giang nhất trong họ nhà thỏ, mà lại nhất định muốn trở thành hổ, vai diễn mà chúng ta đóng rất tệ. Sự tồn tại của một người luôn có ý nghĩa riêng. Thành quả của một người luôn phải trả bằng nỗ lực. Cho dù bạn muốn trở thành thế nào, tôi cũng muốn khuyên rằng hãy so sánh một cách lý trí với người khác. Đừng so bì một cách mù quáng. Làm người nên biết thế nào là đủ, cũng nên biết bản thân mình ở đâu. Nếu không chúng ta sẽ đánh mất sự đặc sắc của bản thân, chuốc lấy thêm biết bao muộn phiền. Sáng sớm một ngày nọ, Hoàng Uy, giám đốc tiếp thị của công ty Vạn Phương đệ đơn từ chức lên tổng giám đốc. Hoàng Uy là một nhân vật hết sức tài cán trong công ty, thành tích vô cùng nổi trội, là tấm gương cho rất nhiều người noi theo. Tổng giám đốc đương nhiên không đồng ý mất đi một vị tướng tài đắc lực như vậy. Để níu kéo anh, tổng giám đốc không những chủ động tăng lương mà còn hứa hẹn sẽ thăng chức cho anh trong tương lai gần. Thấy tổng giám đốc thành tâm thành ý với mình như vậy, Hoàng Uy bèn bỏ ý định thôi việc. Người ta có câu chăm hay không bằng tay quen. Do đã có sẵn nền tảng ở đây, đương nhiên anh ta sẽ đồng ý ở lại tiếp tục phục vụ cho công ty. Chưa đầy 2 ngày sau, giám đốc nhân sự Lữ Đông Phong biết được chuyện này. Khi đó anh ta nghĩ rằng mình có thể thay thế nếu mình cũng là một giám đốc bộ phận không thể thay thế. Nếu mình cũng gửi đơn xin từ chức, thì tổng giám đốc chắc chắn sẽ níu giữ, rồi tăng lương thăng chức cho mình. Chuẩn bị tâm lý rồi, Lữ Đông Phong vẻ mặt âu sầu bước vào phòng tổng giám đốc. Tổng giám đốc hỏi anh ta có việc gì. Anh ta ấp a ấp úng cuối cùng nói rằng bản thân làm ở công ty đã lâu mà sự nghiệp chẳng có chút khởi sắc nào cả. Có lẽ thay đổi môi trường sẽ tốt hơn. Tổng giám đốc đang định nói gì đó. Anh ta lập tức ngắt lời, tôi biết bộ phận nhân sự là một bộ phận tương đối quan trọng. Sự ra đi của tôi nhất định sẽ gây ra không ít ảnh hưởng đối với công ty. Nhưng tôi đã quyết định từ chức rồi. Vậy thì được. Nếu anh đã quyết ý, tôi cũng không làm khó nữa. Tôi chúc anh tiền đồ rộng mở. Đúng rồi. Anh hãy nhanh chóng nộp đơn từ chức cho tôi nhé. Tổng giám đốc nói với giọng sảng khoái. Lữ Đông Phong quả thực không dám tin vào tai mình. Tổng giám đốc còn chẳng buồn níu giữ lấy một câu. Mặc dù không thực lòng muốn từ chức, nhưng đã nói ra lời. Biết làm sao để rút lại đây. Trên thực tế, kết quả trong công việc của Lữ Đông Phong trước này luôn chỉ bình bình. Sở dĩ anh ta có thể ngồi ở vị trí đó lâu như vậy, hoàn toàn là bởi anh ta khá thành thực và cũng trung thành với công ty. Giờ anh ta thay lòng đổi dạ, công ty cũng không níu giữ nữa. Anh chàng Lữ Đông Phong trong câu chuyện kia vốn dĩ muốn được như Hoàng Uy, định áp dụng chiến thuật vu hồi để được đãi ngộ hậu hĩnh, tăng lương thăng chức. Nào ngờ cuối cùng lại thành khôn quá hóa dại. Không chỉ chẳng được tăng lương thăng chức mà còn mất luôn cả chức vị ban đầu của mình. Đúng là mất cả chì lẫn chài. Vừa mất phu nhân lại thiệt binh. Sở dĩ anh ta có kết cục như vậy là bởi anh ta đã so bì mù quáng, cũng không ý thức và định vị chuẩn xác bản mình. Nếu không nhận biết rõ được hai điểm này, thì trước sau gì chúng ta cũng gậy ông đập lưng ông mà thôi. Nếu thấy mình cũng có triệu chứng của tâm lý chim công, nhất định bạn phải gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh bản thân. Chúng ta phải đánh giá bản thân và người khác một cách khách quan. Tự tin vào mình nhưng không mù quáng, cũng không so bì. Nhìn đúng ưu điểm và khuyết điểm của bản thân, tận dụng ưu điểm, khắc phục khuyết điểm. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể duy trì một trạng thái tâm lý bình hòa với bất cứ điều gì trong cuộc sống. Đừng tự ti, hãy tĩnh tâm đi theo con đường của mình. Gần đây,
Có một cô gái người Anh rất nổi tiếng trên mạng vì tự xưng là Super Big Size. Điều khiến cô gái này trở nên nổi tiếng thật đặc biệt, thậm chí có chút bất ngờ. Người khác nổi trên mạng nếu không phải vì có khuôn mặt làm lay động lòng người thì cũng là sở hữu một thân hình nóng bỏng. Cô gái nước Anh này lại nổi tiếng vì bức ảnh béo ú của mình khi đi bơi. Cô gái đó tên là Jessica. Nếu không đăng tải lên Facebook một bức hình chụp cùng bạn bè ở bể bơi trong kỳ nghỉ ở Los Angeles, cô hẳn không thể biết rằng có nhiều người ngưỡng mộ việc tự giễu bản thân của cô đến vậy. Trong bức ảnh, Jessica nở nụ cười rạng rỡ. Mặc dù trên người cô ấy là vô số mỡ thừa, nhưng điều đó không thể ngăn cản tình yêu đối với cuộc sống, sự tự tin đối với bản thân của cô. Bên cạnh bức ảnh, cô còn ghi chú thêm một câu, như thế này có tính là dũng cảm không nhỉ? Rất nhanh sau đó, bức ảnh này được 60.000 like, hơn son 50.000 lượt share trên mạng. Khi bản thân bất ngờ nổi tiếng như vậy, Jessica nói, có không ít người dành lời khen ngợi cho sự dũng cảm của tôi. Bọn họ nói rằng tôi không hề che giấu đống mỡ thừa trên cơ thể mình. Tôi thì không nghĩ nhiều như vậy. Khi đến với bờ cát vàng tuyệt đẹp này, tôi chỉ cần thả lỏng tâm trí, nằm ườn tắm nắng là được. Nếu cứ để ý đến ánh mắt của người khác thì tôi đã không dám ra khỏi cửa rồi. Việc gì phải để ý chứ? Tôi chỉ muốn sống thật vui vẻ. Sau khi Jessica nói câu này, một tràng pháo tay rộ lên. Cộng đồng mạng thi nhau comment, nhìn cô thật là tuyệt. Hãy tận hưởng khoảng thời gian trên bờ cát trắng, đừng để ý đến người khác nói gì. Chỉ cần mình vui là được. Đây chẳng phải là một người phụ nữ vừa tự tin lại vừa xinh đẹp hay sao? Nếu câu chuyện này xảy ra ở xung quanh chúng ta thì rất dễ bị suy diễn rằng đã xấu còn hay làm điều kỳ quái. Người bị xì xào bàn tán như vậy hẳn cũng không thể thở nổi với áp lực của dư luận. Đương nhiên, những người có thể tự tin, khoát đạt như Jessica quả thực rất hiếm gặp, chí ít là ở quanh tôi. Những người béo phì luôn bị coi là lạc loài. Bọn họ không chỉ bị người đi đường ngoái nhìn, người thân lo phiền, mà thậm chí còn bị nghi ngờ trong hôn nhân và môi trường công sở. Đương nhiên, ngoài việc béo phì ra, vẫn còn rất nhiều phương diện có thể gây ra sự tự ti cho một người, ví dụ như tướng mạo, tính cách, gia cảnh, vân vân. L mới chuyển trường từ nông thôn lên thành thị. Cậu biết rằng nếu không có sự ủng hộ giúp đỡ của người cậu thì mình đã không thể sống được trên thành phố, huống chi là học hành ở đây. Cậu rất chăm chỉ, rất lạc quan. Mỗi lần lên lớp đều tích cực phát biểu. Thầy chủ nhiệm rất thích những học sinh yêu thích việc học hành như vậy. Một ngày nọ, đôi mắt cậu đỏ hoe, nhìn là biết ngay vừa mới khóc xong. Thầy chủ nhiệm cảm thấy kỳ lạ bèn hỏi cậu là do bị bạn bè bắt nạt hay là nhớ nhà. Cậu lắc đầu không dám nói. Thầy chủ nhiệm vẫn ân cần hỏi. Cuối cùng cậu đành thú thực, trong thời gian sống trên thành phố, cậu cảm thấy không thể thích ứng. Căn bản không thể hòa nhập với bạn bè cùng lớp. Bất luận là về cách ăn mặc hay về mặt kiến thức, đều cảm thấy mình hoàn toàn thua thiệt. Cuối cùng, cậu còn nói, vì nuôi nấng chăm lo cho L mà cậu của cậu đã phải tốn biết bao tiền của. L chỉ sợ sẽ khiến cậu mình thất vọng. Của L, thì ra cậu bé này có đôi chút tự ti. Thầy rất muốn nói với cậu rằng chớ nên tự ti. Đừng để ý đến ánh mắt của người khác. Cứ là chính mình là được. Nhưng xét cho cùng L vẫn chỉ là một cậu bé. Có lẽ sự an ủi của thầy chủ nhiệm đối với L mà nói chẳng hề tác dụng. Sau đó, thầy chủ nhiệm bèn kể cho cậu nghe câu chuyện về Susan. Ở một thị trấn nhỏ của nước Anh, để tiến hành quyên góp, nhà trường chuẩn bị diễn một vở kịch nói tên là Đêm trước lễ Giáng sinh. Sau khi biết tin, Susan vô cùng hào hứng đi báo danh. Cô rất muốn được nhận vai cô gái trong vở kịch. Đến khi sắp xếp vai diễn, thầy giáo lại nói rằng hình tượng của cô không phù hợp với cô gái trong vở kịch, muốn xếp cô sang vai khác. Susan hồi hộp chờ đợi đến ngày nhận vai diễn. Đâu ngờ thầy giáo xếp cô đóng vai một chú chó. Ôi, tớ đóng vai cô gái trong vở kịch đấy nhé. Ồ, còn tớ cũng đóng một vai quan trọng đó. Susan, cậu đóng vai gì vậy? Susan đâu thể ngờ rằng cuối cùng mình lại phải đóng vai một chú chó. Thật mất mặt chết đi được. Ai hỏi cô cũng không trả lời. Về nhà, cô hết chê món bít tết quá mặn, lại than thở khoai tây quá nhạt.
khiến cho cả nhà chẳng còn tâm trạng đâu mà dùng bữa. Ăn cơm xong, cha Susan gọi cô vào thư phòng và nói chuyện với cô rất lâu. Buổi tập diễn ngày hôm sau, cô bé Susan vui vẻ đã quay trở lại. Cô không chỉ không còn cảm thấy diễn vai chú chó thật mất mặt, mà còn chuẩn bị sẵn 2 chiếc băng bảo vệ đầu gối để diễn cho thật tốt. Ngày vở kịch diễn ra, Susan mặc bộ đồ hóa trang toàn lông lá, bò cả 2 tay 2 chân trên sân khấu, thi thoảng còn ưỡn lưng lười biếng, lúc lắc cái đầu. Động tác vô cùng đáng yêu, thu hút rất nhiều sự chú ý của khán giả. Có thể diễn vai chú chó chẳng được nói năng gì mà vẫn hay như vậy, thực khiến người khác ngưỡng mộ. L vô cùng thắc mắc, hỏi thầy chủ nhiệm, thưa thầy, cha của Susan đã nói những gì với cậu ấy vậy? Cha của cô bé nói rằng, nếu con diễn vai chú chó bằng thái độ khi diễn vai chính, vậy thì vai diễn chú chó cũng sẽ trở thành vai chính. Nói đến đây, thầy chủ nhiệm mỉm cười nói, vận mệnh mang tới cho chúng ta những vai diễn khác nhau. Nếu than thân trách phận, chẳng thà hãy cố hết sức mình, diễn sao cho tốt vai diễn của mình, nỗ lực để chứng tỏ bản thân. Em biết không, dù vai diễn nhỏ đến mấy cũng có thể trở thành vai chính, cho dù em chẳng hề nói một câu thoại nào cả. L ngộ ra, gật đầu nói, thưa thầy, em hiểu rồi. Trên vũ đài của cuộc sống, có rất nhiều người giống như L, không thể lựa chọn được gia cảnh của mình, không thể quyết định được mình sẽ sinh ra ở nông thôn hay thành thị. Nhưng tất cả những điều này đều không quan trọng. Chỉ cần chúng ta nghiêm túc diễn vai chính trên sân khấu cuộc đời mình, thì cho dù cuộc đời không được hoàn hảo, chúng ta cũng có thể tiệm cận sự hoàn hảo. Nếu bạn cũng là một người luôn cảm thấy tự ti với bản thân, chớ nên lo lắng. Ở một mức độ nhất định, tự ti có thể chuyển hóa thành động lực để bạn bước về phía trước. Khi bạn biến tự ti trở thành động lực để tiến lên phía trước, chẳng phải tự ti sẽ trở thành một dạng tự tin hay sao? Để giúp bạn nhanh chóng thoát khỏi cảm giác tự ti, tôi còn có một mẹo nhỏ. Bạn hãy thử xem sao nhé. Ví dụ như hãy tiếp xúc với người khác nhiều hơn, chịu khó hòa vào tập thể. Các nhà tâm lý học cho rằng, khi ở một mình, hoạt động tâm lý của con người sẽ chuyển vào bên trong, tập trung vào chính mình. Điều đó cũng có nghĩa là khi một người tự ti càng sống trong thế giới của chính mình, họ sẽ càng không muốn tiếp xúc với người khác. Vậy thì phạm vi hoạt động tâm lý của họ sẽ ngày càng thu hẹp, kéo theo đó là lãng quên những ưu thế của mình, chìm đắm trong hố sâu tự ti không đáy. Chúng ta nên thường xuyên tự khích lệ bản thân, tập trung nhiều hơn vào sở trường tin của mình. Khi tâm lý của chúng ta dần dần chuyển hóa, nhất định chúng ta sẽ cảm thấy tự hào vì chính mình. Hãy biết ơn những ngày tháng đã qua và những người đã mất đi. Thuở thơ ấu, tôi luôn cảm thấy thời gian trôi qua thật chậm, lúc nào cũng mong mình được lớn nhanh hơn nữa, để có thể tùy ý làm những điều mà trẻ con không được phép làm giống như người lớn. Mỗi lần nhìn thấy ai lớn tuổi hơn mình, tôi luôn bất giác cảm thấy ngưỡng mộ. Lớn lên rồi, bắt đầu tự kiếm tiền, tôi có thể mua những thứ mà mình muốn, có tư tưởng của riêng mình, có chủ kiến của Free Person is good in art not isl qirb ra mà riêng mình, cuộc sống của riêng mình. Nhưng đến khi trưởng thành rồi, tôi lại phát hiện ra cuộc sống hoàn toàn không giống như mình tưởng tượng. Xã hội này phát triển quá nhanh, nhanh đến nỗi khiến con người không kịp thích ứng. Những bạn bè hôm nay còn hàn huyên đủ chuyện trên trời dưới biển, ngày mai đã bỏ bạn mà đi. Vốn dĩ được thăng chức là chuyện chắc như đinh đóng cột, nhưng không biết lý do vì sao, thăng chức trở thành điều viển vông. Người yêu lúc nào cũng nói những lời mật ngọt, hứa hẹn bền lâu, vậy mà khi bạn không hề phòng bị, lại biến mất không bao giờ gặp lại. Những việc đã hẹn trước, vậy mà cuối cùng lại bị leo cây. Trong quá trình trưởng thành này, chúng ta luôn có được rồi mất đi, nỗ lực rồi thỏa hiệp. Năm 2013, có một bộ phim rất nổi tiếng tên là Gửi tuổi thanh xuân sắp mất đi. Tôi ngồi trong rạp cảm thụ câu chuyện mà bộ phim truyền tải. Bất giác tưởng đến những gì đã qua Begroin MCVIUN OSAD trong cuộc đời của mình. Tôi tin rằng trong tuổi thanh xuân của mỗi người, đều có những ngày tháng chìm trong nỗi đau hay hạnh phúc, trống rỗng hay tiếc nuối. Chỉ là chúng đều mãi mãi biến mất, chỉ lưu lại trong tâm trí chúng ta những tấm hình tĩnh tại như một bức ảnh cũ. Sau này,
Chúng ta bắt đầu muốn níu giữ, không muốn để cho mình phải nuối tiếc điều gì. Chúng ta dốc toàn lực để nắm bắt cái đuôi của người, của việc, của sự. Nhưng cố đến mấy cũng vô ích. Có người nói rằng thanh xuân là gì? Chẳng phải chỉ là những ký ức mà khi về già chúng ta ngẫm lại hay sao? Có người thì nói quá khứ thì cứ để nó trôi qua đi. Chúng ta không cần cố gắng lưu giữ. Suy nghĩ phóng khoáng một chút, thản nhiên một chút. Cũng có người nói rằng những ngày tháng tuổi xuân chính là vị khách lướt qua trong cuộc đời mỗi người. Nó đến cũng chỉ để nói với bạn rằng tôi đã từng đến đây. Có khi, chúng ta hoài nghi sự xuất hiện của một số người và việc, cũng có thể sẽ căm hận xuất hiện của một số người và việc, bởi lẽ sự xuất hiện của họ đã làm đảo lộn cuộc đời của chúng ta. Thế nhưng, nếu như không có sự xuất hiện của một số người và việc đó, thì cuộc đời của chúng ta chẳng phải sẽ thiếu vắng điều gì đó hay sao? Cho dù thế nào, chúng ta cũng không thể tóm được cái đuôi của ông già thời gian, không thể ngăn cản sự biến mất của một số người và việc. Vẫn nói rằng có được ắt sẽ có mất, nhưng con người thì vui sướng vô cùng. Đến lúc mất đi, lại than thở khôn nguôi. Lúc này đây, tôi rất muốn nói một câu, hãy thản nhiên đối diện với những điều đã mất. Hãy rộng mở trái tim hơn nữa, đôi mắt hãy nhìn xa hơn nữa. Như vậy mới có thể tập trung sức lực để làm những điều có ý nghĩa hơn ở hiện tại. Trên chuyến tàu tốc hành, chiếc găng tay mà cụ già vừa mới mua chẳng may bị thổi bay mất một chiếc. Đôi găng tay đó được làm từ da bò, vô cùng tinh tế. Phía trên còn in tên của ông và lời chúc phúc. Đôi găng tay đó do chính tay con gái ông làm tặng. Khi những người khác đang tiếc thay cho ông, cụ già lại lẳng lặng ném nốt chiếc găng tay còn lại ra ngoài cửa sổ. Những người xung quanh ngạc nhiên kêu lên, ông điên rồi sao? Trời ơi, đúng là tiếc đôi găng đó quá. Cụ già mỉm cười nói, cho dù đôi găng tay đó có quý giá đến đâu, có giá trị kỷ niệm đến mấy, nhưng nó chỉ còn lại một chiếc. Chỉ có một chiếc thì còn ý nghĩa gì với tôi? Tôi ném nốt chiếc còn lại. Chẳng phải người nhặt được sẽ có chọn một đôi găng tay hay sao? Lúc này, mọi người mới gật gù tán thưởng. Trong cuộc đời chúng ta, chẳng phải đang thiếu mất cái tâm thái khoáng đạt ấy hay sao? Khi mất đi thứ gì đó, chúng ta thường không chấp nhận sự thực, rồi thử đủ mọi cách để níu giữ. Bất luận là tình cảm hay là sự nghiệp, chúng ta đều muốn nắm giữ thật chặt trong lòng bàn tay. Nhưng cuộc sống vốn có quá nhiều điều không như ý nguyện, có quá nhiều nhân tố bất định, có quá nhiều vui khổ hợp tan. Cũng giống như một chiếc tủ quần áo, trong đó có chứa rất nhiều đồ đạc. Khi chúng ta mua thêm quần áo thì trong tủ sẽ không còn chỗ chứa nữa. Trong khi đó, điều chúng ta cần làm là hiểu được đạo lý nâng lên được bỏ xuống được, dám bỏ đi những thứ không còn phù hợp abanto pap obe với chúng ta, hay những thứ chúng ta không còn cần nữa. Làm người cũng chẳng phải vậy hay sao? Chỉ khi vứt bỏ những tâm trạng tiêu cực, điều chỉnh lại tâm thái của bản thân, cuộc sống của chúng ta mới tràn đầy ánh dương. Đối với những người hoặc những điều đã mất đi, chúng ta nên nhìn nhận như lời bài hát đó. Không chút phòng bị, cũng chẳng hề toan tính suy tư. Và cứ thế anh xuất hiện trong cuộc đời em, mang cho em những hạnh phúc ngập tràn. Nhưng cuối cùng khi em chẳng hay biết, anh sẽ lại dần dần biến mất. Trong thế giới của em, không có tin tức gì, chỉ còn lại hồi ức. Anh tồn tại nơi đó, thẳm sâu trong đại dương tâm trí em, trong giấc mơ của em, trong trái tim của em, trong tiếng hát của em. Anh tồn tại nơi đó an toàn, sâu trong đại dương tâm trí em. Cho dù ngày hôm qua, ngày hôm nay bạn gặp phải điều gì, những người và việc gì đã bỏ bạn mà đi, bạn cần hiểu rằng cuộc sống vẫn đang tiếp diễn. Bạn phải tính toán và chuẩn bị cho tương lai của mình. Ngày mai một hành trình mới sẽ lại bắt đầu. Các bạn thân mến, tủ sách của Book for Successful Life vừa gửi đến các bạn toàn bộ nội dung của cuốn sách Đừng lựa chọn an nhàn khi còn trẻ. Book for Successful Life rất mong các bạn sẽ học hỏi được nhiều điều từ cuốn sách này và gặt hái thật nhiều thành công trong cuộc sống. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để ủng hộ cho người thực hiện có thêm nhiều động lực các bạn nhé. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những cuốn sách tiếp theo.